Con đường phía trước có thể không dễ đi, mong bạn luôn cố gắng. Dù có những lúc mệt mỏi, hy vọng bạn sẽ không vì thế mà nản lòng. Sống là phải mạnh mẽ vươn lên, dù bị tổn thương cũng không cho phép mình gục ngã. Cây cỏ còn sống được trên vách đá, tại sao mình phải gục ngã khi gặp chút chuyện buồn? Xin gửi tặng bạn một đoạn rất tâm đắc trong cuốn sách Vũ trụ không lạnh lẽo như bạn nghĩ của tác giả Uyên Hồ. Bạn là một phần không thể thiếu của bức tranh lớn. Dù vai trò của bạn có thể khác với những gì bạn từng tưởng tượng, vì ngay cả khi không ai thấy bạn đang chuyển động, ngay cả khi bạn không thể thấy đích đến của mình, bạn vẫn đang tiến lên trên một quỹ đạo rất riêng, rất thầm lặng nhưng rất thật. Và đó là điều kỳ diệu nhất, rằng trong vũ trụ này, ngay cả những linh hồn lạc lõng nhất cũng có một nơi để đi đến, một lý do để tồn tại và một câu chuyện riêng để kể.